Trong tu luyện, tâm tính, tiếng Trung là xin xin, là khái niệm chỉ tâm tính, đạo đức, phẩm hạnh của một người. Tôi coi việc tu tâm và niệm của một người, tức là tâm tính, là điểm then chốt để tăng trưởng công lực. Điều đặc biệt là không tu tâm tính mà chỉ luyện động tác thì không thể tăng công, các bài công pháp chỉ là phương tiện bổ trợ. Nói cách khác, phần luyện tập động tác chỉ là phụ, phần tu rèn tâm tính mới là gốc. Tu tâm tính là quá trình người tu luyện tự soi xét, nhận diện và loại bỏ những tâm chấp trước, những quan niệm, thói quen xấu ở tầng sâu trong tư tưởng. Không phải chỉ là làm việc tốt bên ngoài, mà là chuyển hóa từ gốc rễ nội tâm. Tâm tính bao gồm cả đức lẫn các phương diện chân thiện nhẫn được ngộ và thực hành ra sao trong đời sống hàng ngày. Khi ta đối diện với mâu thuẫn và các phương diện về danh lợi tình. Vậy vì sao tôi phải tu tâm tính? Chính bởi vì tâm tính cao thấp quyết định tầng thứ tu luyện, công lực, tức là năng lượng tu luyện, tăng lên tương ứng với mức độ đề cao tâm tính, không phải chỉ luyện động tác hay đả tọa. Vì nghiệp lực nghiệp trắng, đen của tôi tích lũy qua nhiều đời được xem là nguyên nhân của bệnh tật và khổ nạn. Nên tôi tu tâm tính sẽ giúp chuyển hóa các nghiệp lực màu đen này thành đức màu trắng. Vì nếu tôi chỉ luyện công mà không tu tâm tính, thì không thể thực sự đề cao hay tăng được công. Vậy tôi thấy có bao nhiêu loại tâm tính, chính là các chấp trước, cần tu bỏ. Cá nhân tôi cần phải tu bỏ tâm tranh đấu, tâm tật đố, ghen tị. Bỏ đi tâm hiển thị, tâm hoan hỷ, thích khoe khoang, bỏ đi tâm oán hận, tâm oán trách. Tôi cũng phải bỏ đi tâm sắc dục, tâm sắc tình và tâm lợi ích, tham lam vật chất, tiền tài. Tôi cũng phải bỏ đi tâm danh lợi, ham muốn danh tiếng, địa vị, tâm hoài nghi, tâm cầu danh. Tôi cũng phải bỏ đi tâm sợ hãi, tâm hoan hỷ, tâm hư vinh và bỏ đi cái tình của mình, ví như tình yêu nam nữ trói buộc. Mục đích tu bỏ của tôi là đạt trạng thái vô tư, không chấp trước. Hành xử theo tiêu chuẩn chân thiện nhẫn trong mọi hoàn cảnh, kể cả khi bị hiểu lầm, tổn thương hay khi gặp mâu thuẫn. Tôi cũng thấy nó biểu hiện khi tôi đối diện với mâu thuẫn. Rằng tôi có nhẫn nhịn, hướng nội tìm nguyên nhân ở bản thân hay không, thay vì đổ lỗi cho hoàn cảnh, đổ lỗi cho người khác. Nó cũng biểu hiện khi tôi đối diện lợi ích cá nhân, có buông được tâm tranh giành, đố kỵ hay không. Nó biểu hiện khi tôi đối diện với những lời phê bình, chỉ trích, có giữ được tâm thái bình hòa, không oán hận hay không. Tâm tính của tôi cũng biểu hiện khi tôi đối diện cám dỗ, tiền tài, sắc dục, danh vọng, tôi có giữ vững tiêu chuẩn đạo đức hay không. Tôi thấy tác động tích cực của tu tâm tính là nó sẽ chuyển hóa nghiệp lực, cải thiện sức khỏe, tâm thái an định hơn. Tác động tích cực khác là tăng công lực, đề cao tầng thứ trong tu luyện. Người tu tâm tính tốt thường được mô tả là an hòa, ít phiền não, ứng xử, khoan dung hơn với người xung quanh. Điều này thường được chia sẻ như một trải nghiệm thực tế của mỗi người tu luyện chúng ta. Tôi thực hành tu tâm tính bằng cách hướng nội tìm. Khi gặp mâu thuẫn, trước tiên tìm thiếu sót ở bản thân, không đổ lỗi bên ngoài. Tu luyện trong ma luyện tâm tính thực tế, không phải tu luyện tách biệt khỏi đời sống, mà chính trong công việc, gia đình, quan hệ xã hội. Mỗi va chạm là cơ hội để tôi đề cao. Bên cạnh đó tôi kết hợp luyện công, 5 bài công pháp với tu tâm tính. Luyện công chỉ có tác dụng thật sự khi song hành với việc đề cao tâm tính. Luyện công mà không tu tâm tính tôi xem là không có ý nghĩa. Tôi cũng thực hành tu tâm tính bằng cách chịu theo chân thiện nhẫn làm tiêu chuẩn cho mọi tư tưởng, lời nói, hành vi của mình. Không truy cầu, không cầu công năng, không cầu hiển thị, tâm thái thuận theo tự nhiên. Buông bỏ chấp trước một cách từ từ, kiên định qua thời gian dài. Và tôi thực hành tu tâm tính bằng cách đọc sách Đại Pháp thường xuyên để hiểu sâu hơn về pháp lý, từ đó áp dụng vào tu tâm tính hàng ngày. Từ những gì tôi nói ở trên, mỗi ngày tôi đều phải tự nhìn lại mình trong mọi suy nghĩ và hành động của mình. Dưới đây tôi chia sẻ một tình huống cụ thể của mình về việc tu tâm tính của cá nhân tôi. Chủ đề lần này là tôi tưởng mình đã khác. Có những thứ mình tưởng đã bỏ được từ lâu. Cho đến một ngày, nó xuất hiện lại, ngay trong một cuộc gọi điện và nhắn tin bình thường nhất. Tôi sẽ kể cho các bạn nghe về 2 cuộc trò chuyện,
cách nhau nhiều năm. Một câu chuyện khi tôi là người chưa biết tự nhìn lại mình, chưa biết hướng nội. Câu chuyện còn lại là tôi đã tin mình khác xưa rất nhiều. Nhưng nếu hai cuộc trò chuyện ấy giống nhau đến kỳ lạ, thì điều tôi cần hỏi không phải là mình đã thay đổi chưa, mà là tôi thay đổi thật ra nằm ở đâu. Buổi chiều hôm đó, tôi đang ngồi trong nhà, ngoài vườn nắng đã dịu. Điện thoại reo, một người bạn hỏi tôi về một vấn đề công nghệ mà bạn ấy đang loay hoay. Tôi bắt máy với tâm trạng thoải mái, không vướng bận gì. Tôi bắt đầu giải thích, chậm rãi, từng bước một, như cách tôi vẫn làm với học trò suốt bao năm dạy học. Nhưng 5 phút trôi qua, rồi 10 phút. Tôi giải thích lại lần 2, lần 3 cùng một điều. Bạn ấy vẫn chưa hình dung ra. Tôi cảm nhận rất rõ một luồng gì đó dâng lên trong ngực, không phải giận dữ hẳn, mà là một sự sốt ruột có vị hơi gắt. Giọng tôi bắt đầu nhanh hơn, ngắn hơn, có một câu tôi buông ra hơi cộc. Không phải để làm tổn thương ai, nhưng đủ để chính tôi, ngay khi vừa nói xong, cảm thấy có gì đó sai. Tôi vẫn tiếp tục giúp bạn ấy cho đến khi xong việc, không từ chối, không cắt ngang cuộc gọi. Nhưng khi cúp máy, tôi ngồi im một lúc. Trong đầu tôi chỉ có một câu hỏi. Vừa rồi là ai đã nói chuyện qua điện thoại, có phải là tôi của hiện tại này không? Tôi nhìn ra vườn, gió không thổi. Mấy con chim sâu vẫn nhảy trên cành như mọi chiều. Không có gì thay đổi ngoài kia cả. Chỉ có một điều thay đổi bên trong tôi. Tôi nhớ lại giọng nói của mình lúc nãy. Không lớn tiếng. Không ai trách tôi cả. Người bạn kia có lẽ đã quên câu nói đó ngay sau khi cúp máy. Nhưng tôi thì không quên được. Có những vết nứt không ai nhìn thấy, ngoại trừ chính người mang nó. Bạn có nghĩ vậy không? Câu hỏi đầu tiên tôi tự hỏi là mình đã tu luyện bao năm, sao chuyện cũ vẫn lặp lại thế này? Tôi lần lại trí nhớ. Nhiều năm trước, tôi từng dạy tin học cho một học trò tiếp thu chậm. Bạn ấy hỏi tôi liên tục, nhắn tin, gọi điện, đến tận nơi. Ngày đó tôi chưa biết tự soi lại mình, nên cứ mỗi lần bạn ấy hỏi lại một điều đã giảng, tôi lại thấy khó chịu ra mặt. Tôi không nhận ra, cho đến rất lâu sau, rằng mình đã thiếu kiên nhẫn với một người chỉ đang cố gắng học theo đúng khả năng của họ. Vậy sự nóng nảy hôm nay của tôi và sự nóng nảy năm đó có phải là hai thứ khác nhau không? Tôi buộc phải thừa nhận, không. Nó chỉ nhỏ hơn, kín đáo hơn, khoác một lớp vỏ lịch sự hơn. Nhưng gốc rễ thì y hệt. Tôi vẫn đang lấy sự hiểu biết nhanh chậm của người khác làm thước đo cho sự kiên nhẫn của chính mình. Và tôi hỏi mình một câu hỏi khó nuốt nhất. Đó là nếu bao năm tự rèn giũa mà cái gốc ấy vẫn còn nguyên. Vậy tôi đã thay đổi được gì trong chính con người của mình? Tôi ngồi với câu hỏi đó rất lâu, không vội trả lời. Rồi tôi nhận ra mình đã hỏi sai câu ngay từ đầu. Tôi đã hỏi mình đã thay đổi chưa, như thể thay đổi là một cái đích, một lần vượt qua là xong mãi mãi. Nhưng có lẽ nó không phải vậy. Vậy nếu không phải một cái đích, thì nó là gì? Tôi nghĩ đến những năm dạy học ngày xưa. Lúc đó, tôi nóng lên mà không hề hay biết, không một chút nghi ngờ về bản thân, cứ nghĩ lỗi là ở người học chậm. Còn hôm nay, chỉ mới cúp máy được vài phút. Tôi đã ngồi lại, đã thấy, đã áy náy. Vậy cái đã đổi không phải là cơn nóng có còn xuất hiện hay không, mà là khoảng cách từ lúc nó xuất hiện đến lúc tôi nhận ra nó. Ngày xưa, khoảng cách đó là nhiều năm. Bây giờ, chỉ còn vài phút. Đó không phải một chiến thắng để ăn mừng. Nhưng đó là bằng chứng rằng có một điều gì đó, âm thầm, đã dịch chuyển. Bạn có thấy vậy không? Tôi nghĩ ai trong chúng ta cũng từng có một khoảnh khắc như vậy. Có khi ta tưởng mình đã bỏ được một tật xấu, rồi bất ngờ thấy nó ló ra ở một nơi mình không ngờ tới. Một người từng nóng tính, tưởng mình đã điềm tĩnh hơn, cho đến khi bị chen ngang trong lúc đang vội. Một người từng ghen tị, tưởng mình đã buông được. Cho đến khi nghe tin ai đó thành công hơn mình trong đúng lĩnh vực mình theo đuổi. Chúng ta hay đo sự trưởng thành bằng việc còn mắc lỗi đó nữa không? Nên mỗi lần vấp lại, ta dễ thấy mình thất bại, thậm chí nghi ngờ toàn bộ những gì mình đã cố gắng bấy lâu.
Nhưng có lẽ thước đo đúng hơn không phải là có còn vấp hay không. Vì con người sống giữa đời thường, va chạm là điều không tránh khỏi. Thước đo thật sự nằm ở chỗ. Sau khi vấp, mình có nhận ra nhanh hơn không? Có ngồi lại với chính mình thay vì đổ lỗi cho hoàn cảnh hay không? Có coi đó là một dịp để nhìn lại thay vì một điều để chối bỏ hay không? Người bạn hôm đó của tôi có lẽ đã quên câu nói hơi gắt của tôi từ lâu. Nhưng với tôi, nó trở thành một tấm gương nhỏ, đủ để soi lại một góc khuất mà tôi tưởng đã dọn sạch nó. Tối hôm đó, tôi ra vườn khi trời bắt đầu tối hẳn. Mấy con chim đã về tổ, im lặng. Tôi đứng đó một lúc, không nghĩ gì nhiều, chỉ để cho cái áy náy ban chiều lắng xuống dần, như nước sau cơn mưa rồi cũng trông trở lại. Tôi nghĩ, có lẽ ngày mai nếu có ai hỏi tôi một điều gì đó nhiều lần, tôi vẫn có thể sẽ hơi sốt ruột. Nhưng có một điều tôi chắc hơn trước, tôi sẽ nhận ra nó nhanh hơn. Và lần sau nữa, có thể còn nhanh hơn thế. Thay đổi một con người không phải là lỗi cũ sẽ biến mất hoàn toàn. Thay đổi là lúc mình nhận ra nó sớm hơn một chút. Và mỗi lần. Có phải vậy không? Có điều gì bạn từng tưởng tâm tính của mình đã bỏ được, rồi lại thấy nó xuất hiện ở một khoảnh khắc bất ngờ không? Bạn vui lòng kể cho mình nghe ở phần bình luận nhé.